Các bạn thông cảm nha, vì nhà mình ở trước mặt phố, vì vậy xe qua lại rất nhiều. Các bạn thông cảm, nếu bạn nào nghe tiếng xe thì các bạn thông cảm, còn bạn nào không thấy thôi thì mình Không nghe chứ, đọc mà sai nữa. còn bạn nào không nghe thôi thì mình rất vui để bạn nào không nghe. Mình sẽ các bạn không Đi nghe, tôi cầm 10.500, tôi cầm 10.500, tôi đứng đưa sai đâu. các bạn có, nếu các bạn Thì có hai đứa bọc lại nha, hai đứa bọc lại. CTV. Em tao kìa, em tao. Hay lắm em tao ơi. Gạt nó để tôi lấy khẩu G18. Em tao hay lắm. Còn đứa nào về? Đấy, cầm 10.500. Về về. G18 đâu, G18 đâu. Rồi, hít sống thằng rồi. Gục thằng rồi. Đau rồi, lên đi. G18 đâu. Đâu, lên đi. Đi ra Em tao có chừng chết em tao này. Rồi xong rồi, chết hết rồi. Hay lắm. Cứu đi. G18 đây nè. Không cần đi đâu, hết trận rồi mà. Và tôi mua N94 cho. Bắn xa để tôi cover tôi xa. Cố gắng thắng 4 trận luôn nha, cố gắng thắng 4 trận luôn. Khó lắm. Để tôi đứng từ xa chơi cho. Lên cứ cover. À, tôi qua nhà gà rồi nha. Tôi nó qua nhà gà đấy. Tôi chơi chiêu trò gì đấy. À, tôi công qua rồi. Tôi công qua hướng nhà nhiều lỗ đồ đó này. Có đứa công qua nhà xe rồi. Ai lên cứu tôi đi. Tôi nó qua là tôi không có. Với tôi nó lên. Tôi nó lên nhà tôi rồi. Ai du à cứu nha tí. Tìm chết rồi. Cũng chết rồi kia. Được. Xuống. Cứu đi. Ok. Cũng chờ đi. Thấy mệt vô đây. Ok. First blood. Trên đó bắn nhau dữ dội lắm nên không có cô bắn gần. Thôi lên đấm luôn. Thôi comment rồi trên tư lên chơi cho vui. Lên luôn đi. Xúc hết luôn đi. Không chừa một thằng nào cả. Yes. Ok. Còn 2 lần nữa là xong rồi các bạn. Mình mua B90. Chừng này cố gắng thôi các bạn. Máy tôi bị giật rồi, trận này chắc thua rồi các bạn ơi, máy tôi bị giật rồi. Còn ai bị giật lắc kia nữa không? Màn lát quá. Tôi chưa lắc đấy. Tôi không lắc. Mọi người cố gắng lên nha. Tôi không lắc. Chết thì cho like nha. Giật hả? Bạn bị giật hết rồi hả? Nhưng tụi nó có chiến thuật rồi. Bị giật hết rồi hả? Máy Có tôi chừng nha. Gặp tôi thì nếu bị giật thì chắc chết. thấy rồi, đây này. Đâu vậy? Bên đây này, bên tôi này. Bị giật rồi hả? Đâu vậy? Đây máy tôi giật thiệt rồi này. Tôi nhắn tin đấy. Em tôi nhắn tin gì đó. Còn giật nữa không? Còn. Giật. Em tao giật em tao. Máy tôi chưa giật đâu. Máy tôi không giật đâu. Mọi người Suy qua tới đi, máy tôi chưa giật quá. giật hả? Tụi nó đâu rồi á? Qua tới đi Suy. Trên nhà này này. Giật rồi hả? Mọi người lên trước đi.
Để tôi bật lại. kêu rồi kìa. Mình lên không được. Để tôi cầm gỗ M500 phá luôn cho. Đây được chưa? Ủa thì ra chết rồi kìa. First blood. Em tao cũng chết rồi kìa. Tiến lên đi Tiến. Coi chừng á, coi chừng. Để tôi lên luôn cho. Ơi tôi đặt con treo rồi. Quá, mày giật quá. Ôi lắc rồi. Ôi sao được. Ôi, lắc rồi. Ôi chết rồi. Bán này cố gắng bắn nè. Cố gắng. Thôi các bạn ơi, mình cầm hai đắp đây. Các bạn không mua súng không hả? Nguy hiểm thế. Bạn xuống đi tôi cover cho. Sao còn hai đứa vậy? Em nó còn hai đứa kìa. Còn lắc không vậy? Các bạn còn lắc không vậy? Các bạn nghe lên chơi luôn, lên chơi tụi nó sợ rồi. Còn hai đứa sao? Tụi hắn mà không thua nữa tụi mình nhục lắm các bạn. Rồi lên luôn. Khô máu luôn đấy các bạn. Để mình lên trước luôn cho. Cố gắng, tụi nó 4 thằng luôn. Tụi nó 3 thằng. Hai thằng. Ui, ra qua thằng này này. À, không phải. 3 thằng mà. Hai thằng đấy, mình lên đi. Mấy tôi tay tôi đơ. Tụi đi vào bo tiếp thì sao? Tự lên đi. Chắc rằng tụi bên này này, đâu chắc tụi mình trận này thắng luôn rồi các bạn. Chắc tụi mình lúc này chắc dừng cả đây thôi. Bắn đi. Còn đứa nào không? Đứa. Hay lắm. Tôi chưa kịp làm gì luôn. Thôi chắc mình kết thúc video tại đây thôi.